Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một món ăn vừa ngon, vừa đơn giản, dễ làm, ai cũng có thể làm được luôn nha. Đó là món mì trứng xào bò. Món này thì các bạn vừa có thể làm để dành trong tủ lạnh nè, xong rồi mang ra hâm lại ăn, mang đi làm cũng được luôn nha mọi người. Vừa đơn giản dễ làm, không để mọi người chờ lâu nữa. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu luôn nha. Nguyên liệu của mình hôm nay gồm có đó là mì trứng, thịt bò. Thì bò ở đây mình chuẩn bị đó là bò nạm nha mọi người, là 400g bò nạm. Ngoài ra mình có chuẩn bị thêm đó là cà rốt và cải. Để món ăn thêm hấp dẫn thì mình đã chuẩn bị thêm rau củ quả như vậy để hài hòa với món ăn của mình nha. Gia vị của mình không thể thiếu ở đây đó chính là xì dầu. Mình đã chuẩn bị ở đây là 4 muỗng canh xì dầu nha, 2 muỗng canh dầu ăn, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng cà phê bột ngọt và cuối cùng là 1 muỗng cà phê hạt nêm. Vật liệu để mình trang trí, nguyên liệu để mình trang trí ở đây đó là gồm có hành ngò, ớt và có tỏi và chanh. Chanh thì mình sẽ dùng để sơ chế nguyên liệu đó là bò nha mọi người. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu sơ chế nguyên liệu thôi. Thì thịt bò này mọi người nhớ rửa sơ qua với nước lạnh. Sau đó mình sẽ cho một ít muối vào đây. Mọi người có thể dùng muối chuột cũng được nha. Chà sơ thịt bò này với muối để khử mùi hôi nè. Mình đã cắt sẵn chanh thì bây giờ mình cũng sẽ chà sơ luôn để chanh có thể khử được hết cái mùi hôi của bò luôn nha. Sau khi mà mọi người sơ chế thì bây giờ mọi người rửa sạch lại với nước nha, rửa lại sạch lại bằng nước lạnh. Sau khi mình rửa xong thì bây giờ là đã hoàn thành rồi. Bây giờ mình sẽ đi cắt thịt thôi nha mọi người. Mọi người cắt thịt bò mỏng vậy thôi nè, theo đúng cái số của nó thì đến lúc xào á nó sẽ không bị dai. Bây giờ mình sẽ bắt đầu ướp thịt luôn nha. Mình sẽ ướp nửa muỗng hạt nêm nè, 1 muỗng cà phê nước tương nha, và nửa muỗng dầu hào. Và sau đó mình sẽ trộn đều lên luôn nha. Mình sẽ ướp thịt bò khoảng 15 phút cho nó ngấm gia vị, rồi sau đó mình mới đi xào thăng lên. Mọi người lưu ý là đừng cho muối vào nha, nếu mà cho muối vào á, khi mà xào á, thịt bò của mình nó sẽ dai. Bây giờ mình sẽ bắt đầu cắt cà rốt luôn nha. Rau và cà rốt mình đã rửa sạch hết rồi nha mọi người. Rau mình cũng đã rửa sạch rồi. Mình sẽ cắt cái phần đầu đi. Sau đó mình sẽ cắt khúc. Mình sẽ cắt từng khúc. Cắt từng khúc như vậy nha mọi người. Đó. Mình sẽ cắt từng khúc như vậy. Bây giờ mình sẽ luộc sơ qua mì trứng nha. Mình sẽ luộc là tầm 6 bát mì cho cả gia đình mình ăn luôn. Sau khi mọi người chờ sau khi mà nước sôi á, mọi người mới bỏ mì vô nha mọi người. Rồi bây giờ chờ mì trụng sơ qua cho nó chín mềm rồi thì mình sẽ bắt ra nha mọi người. Vớt mì ra và ngâm ở trong nước lạnh để cho mì nó sẽ không bị nhũng mà nó sẽ dai nha mọi người. Đó, bây giờ mình sẽ ngâm qua một ít nước lạnh. Bây giờ nãy giờ là mình đã ướp thịt là khoảng 15 phút rồi nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu xào thịt lên nha mọi người. Mình sẽ cho vào chảo là 2 muỗng canh dầu. Sau khi dầu sôi thì mình sẽ cho tỏi vào phi thơm lên nha mọi người.
Lúc này á, thịt bò mọi người phải đảo đều tay nha. Đừng có xào lâu quá. Xào lâu quá thì thịt bò của mình nó sẽ bị dai. Đảo đều tay nha. Bò bắt đầu săn lại thì mọi người tắt bếp và đổ bò ra nha. Sau đó mình sẽ xào các rau củ khác. Bây giờ mình sẽ phi tỏi sơ qua. Nướng vàng rồi nè mọi người. Đó, nó bắt đầu thơm dậy mùi lên rồi nè. Thì bây giờ mình sẽ cho cà rốt vào luôn nha, để mình xào. Bởi vì là cà rốt khá là khó nhanh chín đó. Cà rốt sẽ lâu chín, cho nên mình sẽ cho cà rốt vào đầu tiên để xào lên. Mọi người xào cho đến khi nào mà cà rốt mọi người thấy nó chín rồi á, nó chín mềm, nó mềm giống như vậy nè mọi người. Đấy, Trinh đã thấy cà rốt của Trinh bắt đầu nó mềm, nó chín rồi nha. Sẽ cho bò vào trộn đều ha. Bởi vì là rau nó rất là dễ chín, cho nên mọi người bỏ ra một xíu là nó sẽ ok thôi. Trinh sẽ cho rau vào. Trinh sẽ cho vào đây là khoảng 3 muỗng canh xì dầu nha. 3 muỗng canh xì dầu. 1 muỗng canh dầu hào nè. 1 muỗng cà phê hạt nêm nha. Và cuối cùng là 1 muỗng cà phê bột ngọt. Sau đó mọi người đảo đều lên. Cho rau nè, cho thịt bò nè, hòa quyện cùng với gia vị ha. Mình sẽ cho mì vào, trộn đều lên. Vậy là mình đã hoàn thành xong món mì trứng xào bò rồi nha mọi người. Bây giờ mình sẽ cùng thưởng thức thôi. Khi mà mình ướp 15 phút cái bò thì bây giờ cái bò nó đã thấm cái gia vị rồi á mọi người, cho nên là nó sẽ không bị nhạt. Vị nó vừa phải đó nha. Mình sẽ ăn thử với miếng cà rốt xem sao. Cà rốt vừa chín tới luôn, không quá mềm cũng không có quá cứng nha. Bây giờ mình sẽ thưởng thức phần mì nha. Mì nè, nó vừa mềm vừa dai, nó không có bị bủng đâu nha. Tại hồi nãy lúc mà mình vớt ra, mình vớt vừa phải, xong mình có ngâm qua nước lạnh nữa, nó dai, nó rất là chắc mì luôn, nó không có bị mềm, bị bủng gì đâu. Mọi người hãy làm theo video hướng dẫn mì trứng xào bò này nha mọi người. Nếu mà mọi người thành công thì nhớ comment dưới phần bình luận cho mình biết nữa nha. Ok, chúc mọi người thành công. Hẹn gặp lại mọi người vào những video tiếp theo. Bye bye và hẹn gặp lại.